Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần số 50, số khép lại cho tuần từ 17 cho đến 23 tháng 1 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 24 cho đến 30 tháng 1. Thưa ông Trần Khắc Minh, trong tuần vừa qua, thị trường chứng khoán Mỹ đã chứng kiến một sự sụt giảm mạnh. Vậy thì phải chăng thị trường chứng khoán hiện đang trong trạng thái hoảng sợ? Vâng, chào các bạn. Chúng ta thấy rằng là trong tuần vừa qua thì thị trường đang gửi một số tín hiệu khá rõ ràng khi mà một quỹ đạo tăng lãi suất liên tiếp trong năm nay và năm sau đã khá rõ, và cũng như là các dữ liệu kinh tế bắt đầu gây thất vọng nghiêm trọng, cảnh báo rằng nó đang hoảng loạn. Đầu tiên là các chỉ số. Chúng ta thấy là đây là tuần tồi tệ nhất đối với chỉ số S&P 500 và Dow Jones 30 kể từ tháng 10 năm 2020. Nó cũng là tuần tồi tệ nhất đối với chỉ số sàn công nghệ Nasdaq 100 kể từ tháng 3 năm 2020. Và nó cũng là tuần tồi tệ nhất của chỉ số Russell 2000 kể từ tháng 6 năm 2020. Chúng ta thấy rằng là ví dụ như là chỉ số S&P 500 trong tuần vừa qua là đã đóng cửa dưới mức trung bình, đường trung bình 200 DMA. Nó kết thúc chuỗi tăng liên tục 409 phiên giao dịch dài nhất trong 8 năm trở lại đây của chỉ số này. Nó cũng hàm ý rằng tất cả các nhóm ngành quan trọng hợp thành chỉ số S&P 500 cũng đều đã xuống dưới đường trung bình 200 ngày. Và chúng ta nhìn sang chỉ số Nasdaq 100, chỉ số composite về sàn công nghệ, thì thấy rằng là chỉ số này đã đóng cửa dưới xa mức trung bình 200 ngày. Và so với đỉnh thì nó đã suy giảm hơn 14%. Nó báo hiệu rằng thị trường này có những dấu hiệu rõ ràng đi vào thị trường bearish. Chúng ta thấy rằng là cấu trúc của chỉ số VIX, chỉ số đo lường sự hoảng sợ của thị trường, đang đảo ngược và tăng rất mạnh. Giá trái phiếu thì đã ở mức thấp nhất trong vòng 14 tháng và kỳ vọng tăng lãi suất của Fed đã chuyển sang thành kỳ vọng tăng 4 lần trong năm nay và có thể là 5 lần. Theo tính toán của thị trường thì nếu như với tần suất tăng lãi suất như thế thì có khả năng là Fed sẽ thành công vào năm 2025 chứ cũng không hẳn là thành công ngay. Và việc khó đảo ngược đường cong lợi suất trái phiếu, nó đưa ra tín hiệu cảnh báo về lỗi chính sách đã xuất hiện. Tỷ lệ giao dịch thỏa thuận thì đang tăng rất mạnh và sự hoảng sợ đang tăng tốc. Đó là tất cả những gì đang xảy ra. Và chúng ta đang bắt đầu một tuần cuối cùng của tháng 1 năm 2022 với một sự kiện rất quan trọng, đó là việc quyết định lãi suất của Fed cũng như là Ủy ban thị trường mở sẽ họp vào tuần tiếp theo này. Rất có khả năng là Fed sẽ phải tăng lãi suất tiêu chuẩn 0,25% ngay trong kỳ họp này, thay cho là phải tăng 0,5% vào kỳ họp tháng 3. Tuy nhiên, mọi quyết định đều đang chờ Fed công bố. Không chắc chắn rằng Fed sẽ tăng trong tuần tiếp theo này, nhưng thị trường đánh giá rằng rất có khả năng là Fed sẽ tăng lãi suất. Chúng ta cần chú ý theo dõi hơn.
Trong tuần vừa qua chúng ta đã được chứng kiến sự đi xuống khá mạnh của đồng Bitcoin. Vậy thì ngoài thị trường cryptocurrency, những thị trường mà chúng ta thường hay theo dõi như là thị trường tiền tệ, thị trường hàng hóa, ông có muốn lưu ý gì hay không thưa ông? Vâng, trong tuần vừa qua thì chúng ta chứng kiến rằng là sau khi chỉ số DXY, chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ kiểm định lại khu vực 94.5, quanh 94.58 thì chỉ số này đã tăng trưởng trở lại. Đó có thể là thị trường ngày càng suy đoán rằng trong kỳ họp của Ủy ban thị trường mở tuần tiếp theo này, Fed sẽ tăng lãi suất lần đầu trong năm nay. Đó có thể là một lý do để mà chỉ số này mạnh lên. Tuy nhiên chúng ta cần lưu ý rằng chỉ số này rất có thể sẽ còn tăng mạnh nữa trong 2 quý liên tiếp, quý 1 và quý 2 năm 2022, do chính sách thắt chặt tăng tốc của Fed và cũng như là chính sách tăng lãi suất của Fed. Có thể là năm nay Fed sẽ phải tăng lãi suất liên tục từ 4 đến 5 lần. Đó là chỉ số DXY. Cặp tiền liên quan trực tiếp nhất đến chỉ số này đó là cặp euro đô la Mỹ. Chúng ta thấy trong tuần vừa qua thì tương ứng với việc hồi phục mạnh của chỉ số DXY thì cặp tiền euro đô la Mỹ đã đi xuống. Trước mắt thì chúng ta cần lưu ý mức kỹ thuật rất quan trọng, đó là mức 1.1287. Mức kỹ thuật này nếu được giữ vững thì cặp tiền này vẫn có khả năng tăng lên. Nhưng nếu mức kỹ thuật này bị bẻ gãy và mọi điều chỉnh của nó đều ở dưới mức 1.1287 thì cặp tiền này sẽ tiến về khu vực 1.12 cho đến 1.1188 hoặc sâu hơn. Cặp tiền thứ hai chúng ta quan sát đó là cặp tiền đô la Mỹ Yên Nhật. Thì như tôi vẫn liên tục đánh giá, cặp tiền này hiện nay vẫn đang dao động ở trên mức 112.55. Trong trường hợp mọi điều chỉnh của nó đều xảy ra ở trên mức kỹ thuật này thì cặp tiền này vẫn có khả năng tăng trưởng trở lại khu vực 116.5 cho đến 118. Ngược lại, nếu mức 112.55 bị xuyên thủng và mọi điều chỉnh của cặp tiền này đều ở dưới mức này thì cặp tiền này có thể tiến về khu vực 110 cho đến 109 hoặc có thể là sâu hơn. XAU, vàng chỉ số. Chúng ta thấy là trong tuần vừa qua do ảnh hưởng trực tiếp của đồng đô la Mỹ nhưng cũng ảnh hưởng của tâm lý hoang mang lo sợ của thị trường chứng khoán, đặc biệt là thị trường chứng khoán, thì trong tuần vừa qua là một trong những tuần tồi tệ nhất khi mà liên tiếp đi xuống và nó tạo tâm lý cần phải hedging rủi ro sang vàng. Đó là nguyên do vì sao mà vàng tăng trưởng lên chạm mức 1.847 đô la Mỹ một ounce trước khi lùi lại. Trong tuần tiếp theo, ngắn hạn, vàng có thể tiếp tục điều chỉnh đi xuống nếu trong trường hợp cuộc họp của Ủy ban thị trường mở quyết định sẽ tăng lãi suất lần đầu trong năm nay. Nó có thể làm ảnh hưởng đến lợi suất của vàng, do đó vàng có khả năng là đi xuống. Tuy nhiên trong trường hợp ngược lại thì nếu vàng break out lên trên mức kỹ thuật là 1.847 đô la Mỹ một ounce thì nó vẫn có khả năng tăng trưởng tiếp lên khu vực 1.852 cho đến 1.877 đô la Mỹ một ounce hoặc cao hơn. Đó là đánh giá về vàng. Dầu thô chuẩn WTI. Chúng ta thấy rằng là trong tuần vừa qua thì dầu thô tăng trưởng liên tục và đã có lúc chạm mức cao nhất ở 87.9 đô la Mỹ một thùng trước khi điều chỉnh nhẹ.
Đánh giá trong tuần tiếp theo thì giá dầu thô vẫn còn có khả năng hướng lên khu vực 88-90 hoặc 90-92 đô la Mỹ một thùng. Trước khi có thể xảy ra những điều chỉnh đáng kể. Tuy nhiên, nếu mức 87,9 đô la Mỹ một thùng không bị phá vỡ và mọi điều chỉnh của nó đều ở dưới mức này thì giá dầu thô có thể điều chỉnh lùi xuống. Cuối cùng, thị trường tiền số. Tuần vừa qua là một tuần rất buồn của thị trường tiền mã hóa. Tất cả các đồng tiền trong thị trường tiền mã hóa đều đi xuống rất mạnh. Điển hình như đồng Bitcoin đã có lúc ở dưới mức 35.000 đô la Mỹ một bit. Và tương tự như vậy thì ETH, tức là Ethereum thì đã xuống đến rất xa so với cả mức 3.000 của nó cách đây hơn một tuần. Đó là thị trường tiền mã hóa. Và căn cứ vào biểu đồ kỹ thuật của chỉ số Crypto Major Index, chỉ số đo lường các đồng tiền mã hóa vốn hóa lớn trong thị trường này, thì chúng ta thấy rằng là chỉ số này đã xuyên thủng vùng 185 và đang tiến về khu vực 139 đến 129 như dự báo của các số trước. Chúng ta cần hết sức lưu ý và cẩn thận nếu như tham gia thị trường tiền mã hóa, bởi vì thị trường này đang bị ảnh hưởng rất mạnh bởi tình hình thắt chặt tiền tệ cũng như là sớm tăng lãi suất của Fed cũng như là một loạt các ngân hàng trung ương khác. Xin chào các bạn. Chúng ta sẽ gặp lại ở số tiếp theo. Xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những lưu ý cùng các quý vị khán giả. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Thưa quý vị và các bạn, trong tuần này chúng ta cần lưu ý đến quyết định lãi suất Fed và biên bản cuộc họp của Ủy ban Thị trường mở Mỹ FOMC sẽ được công bố vào 2 giờ sáng ngày 27 tháng 1 theo giờ Việt Nam, cũng như là 20 giờ ngày 26 tháng 1 theo giờ của Pháp, Đức. Thông tin này dự kiến sẽ tác động mạnh đến thị trường tài chính. Quý vị và các bạn hãy cẩn trọng khi tham gia thị trường cũng như là theo dõi tin tức sát sao, và cùng chúng tôi quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng tiếp tục phân tích và đưa ra những lưu ý cho thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả, để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.